Chào mừng các bạn đến với kênh của tôi. Hôm nay tôi tiến hành kích mấy cây hồ điệp để cho hoa ra hoa Tết. Nhân tiện tôi làm video này chia sẻ với các bạn để các bạn cùng tham khảo cách kích một cây lan hồ điệp ra hoa đúng vào dịp Tết. Để một cây lan hồ điệp ra hoa đúng mùa Tết, ta phụ thuộc vào mấy yếu tố sau. Thứ nhất là về thời gian, thứ hai là nhiệt độ, thứ ba là ánh sáng, nắng, và cuối cùng là phân thuốc cho cây lan hồ điệp để ra hoa đúng vào dịp Tết Nguyên đán mọi người nhé. Đầu tiên là nói đến thời gian. Để một cây lan hồ điệp ra hoa đúng vào dịp Tết, khi mà cây có nụ cho đến lúc nở bông hoa đầu tiên, nó rơi vào khoảng 3 tháng. Do vậy, thời điểm để mà kích cho lan hồ điệp là rơi vào khoảng đầu tháng 9 âm lịch đến giữa tháng 9 âm lịch. Hôm nay tôi kích là vào 15 tháng 9 âm lịch mọi người nhé. Trước tiên ta phải chọn những cây lan hồ điệp trưởng thành, có bộ rễ khỏe. Cây lan trưởng thành ta đánh giá như thế này, ví dụ như là rễ phải khỏe mạnh này, và lá phải tối thiểu có 2 cặp lá trở lên. Đây, như cây này là có 2, 4, 3 cặp lá, 4 cặp lá mọi người nhé. Đây. Đấy. Đây mọi người. Đấy là vấn đề thời gian. Tiếp theo mà chúng ta về nhiệt độ. Nhiệt độ riêng cây lan hồ điệp thì cần nhiệt độ ban ngày thì ấm, ban đêm thì lạnh, thì nó sẽ kích thích ra hoa, ra mầm hoa rất nhanh. Ví dụ như là thời tiết ở miền Bắc có mùa đông, thì vào thời điểm để kích ra hoa Tết thì nhiệt độ ban ngày là ấm, ban đêm là lạnh, thì rất thích hợp cho cây lan hồ điệp ra hoa. Còn những vùng khí hậu miền Nam thì nếu mà có điều kiện thì ban đêm cho vào phòng lạnh, ban ngày cho ra nắng ấm thì cũng dễ ra hoa mọi người ạ. Đấy là về nhiệt độ. Thứ ba là ánh sáng. Ánh sáng thì khi mà đến thời kỳ ra hoa thì ta cần cường độ ánh sáng cao hơn lúc bình thường. Đấy. Ví dụ như ở đây là tôi tăng cường thêm ánh sáng bằng việc thắp một cái bóng điện này. Đấy. Đấy, mọi người ạ. Còn nếu giả sử như mình trồng ở nơi không có bóng điện, thì ta bằng cách là chuyển những cây lan ra vào nơi có hướng nắng nhiều hơn,
lúc bình thường. Giả sử như lúc mà ta bình thường ta chỉ cường độ ánh sáng khoảng 30-40% là cây lan cũng có thể được rồi, nhưng lúc mà cần ra hoa thì ta cho cường độ ánh sáng tăng lên khoảng 50-60% mọi người ạ. Và tiếp theo là ta dùng phân thuốc để kích thích cho lan hồ điệp ra mầm nụ mọi người nhé. Về phân thuốc để kích cho lan hồ điệp, ta dùng hai loại như sau. Hai loại này rất phổ thông mọi người nhé. Thứ nhất là NPK 6-30-30 te. Cái này ta dùng liều lượng là 1 gram cho 1 lít nước. Pha phối hợp với B1 1 cc cho 1 lít nước. Ở đây tôi có bình này thì có nửa lít nước. Ta cho nửa thìa này tương đương nửa gam NPK 6-30-30. Và 0,5 cc B1 cho nửa lít nước. Sau đó ta lắc đều và tiến hành phun cho lan. Chúng ta phun đều lên thân rễ và lá. Ở đây tôi có 1, 2, 3, 4, 5, 6 chậu kích mọi người nhé. 6 chậu này thì có 3 chậu là dùng vào giá thể đất nung. Chậu này là vỏ thông và chậu trong là than, và chậu trồng thủy canh. Tất cả các loại giá thể đều dùng công thức phun như này. Sau khi ta phun đều lên lá, thân cây 30 phút sau thì ta tiến hành tưới xả cho cây lan để tránh trường hợp phân thuốc nó đọng nhiều trên lá mọi người nhé. 30 phút sau là nó ngấm đủ ngấm chất vào cho cây rồi. Như vậy cách để mà kích cho một cây lan hồ điệp ra hoa đúng dịp Tết Nguyên Đán nó chỉ có vậy thôi. Mọi người cứ làm theo đúng như mình, chắc chắn mọi người sẽ có những chậu lan hồ điệp đẹp nở vào đúng dịp Tết. Chúc mọi người thành công. Video đến đây là kết thúc. Mọi người thấy hữu ích,
đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Tạm biệt mọi người.